Kính thưa quý vị, tôi Nguyễn Đại xin được hân hạnh giới thiệu đến quý vị. Trước hết tôi xin gửi lời chào thân ái đến tất cả quý vị ân nhân cũng như các thính giả đang theo dõi chương trình livestream của Hội bạn người cùi ngày hôm nay. Và ngày hôm nay rất là đặc biệt, chúng tôi sẽ được chân hạnh giới thiệu đến tất cả quý vị 3 người khách quý cũng là ân nhân của chúng ta, của những người cùi tại Việt Nam, là ngồi kế gần tôi đây là ông Bill Ryder. Ông cũng là một cựu chiến binh đã từng qua và chiến đấu tại Khe Xanh. Và kế tiếp là ông luật sư Rick Abbott, cũng là một người là một cựu chiến binh, cũng đã từng phục vụ tại Việt Nam, và nay ông cũng đã sinh hoạt và phục vụ giúp cho các đồng bào Phong cùi ở như tại vùng Pleiku. Và kế tiếp là ông chuẩn tướng David Graham. Ông đã về hưu lâu rồi và ông là một chuẩn tướng của thủy quân lục chiến. Và ngày hôm nay chúng tôi được rất là hân hạnh được đón tiếp 3 vị khách quý. Today we are very honored to have all of you here today with us today to talk about it, and we had continued, you have been continued to supporting throughout the year, and now is supporting us for the other leopard. So we are very welcome all of you. Just can have a few words to say greeting to all the audience, please. Mr. David, say hi to everyone. Hello, my name is David Browns. I am a Vietnam veteran. Mr. Rick. Hello, I'm Rickard Borg. I'm a Vietnam veteran. I drove trucks. My name is William Ryder. I served in Vietnam for 13 months, and I'm honored to be here and very appreciative of this worthy cause. Và một người nữa là chúng tôi cũng xin được giới thiệu là cha Joseph Đặng Chín. Ngài là tuyên úy của Hải quân Hoa Kỳ, cấp bậc trung tá, và ngày nay ngài đã về hưu. Và xin giới thiệu với tất cả quý vị cha Đặng Chín. Mời cha. You to be here with us, and my first question is, can you tell us about Vietnam? Any experience, good experience, bad memories about Vietnam? Just share with us. Good memories and sad memories. Sad memories because I was in Da Nang and lots of people had been displaced from their homes and were living in groups under terrible conditions. People who just wanted to be left alone, who wanted to have the opportunity to love. And I remember one very sad incident in which one of the women who worked in our office and lived in that compound, her husband died. He was killed in combat. And of course, in keeping with the tradition, she had to bring the body back to an area around Quang Tree. And that was done on the back of a bus. And I was terribly sad for her, not only for the loss, but because of the hardship that came with having to deal with the traditional part that was now so hard. Ông chuẩn tướng David, ông ấy nói là cái kỷ niệm buồn đó là ở gia đình bị ly tán khắp nơi, và một cái kỷ niệm đáng buồn nhất là người vợ, người chồng chết phải đi nhận xác chồng. Nghe cái đó thì chúng ta nhớ cái bài hát ngày mai đi nhận xác chồng đó là như vậy. Yeah, that I just put in Vietnamese. That's the sad memories. How about the happy one? Happy ones, yes. One of the women in my office got married, and I had the joy of attending, and it was a Roman Catholic service with a Vietnamese overlay. It was an extraordinary melding of culture. It was a day of great joy. Between Vietnamese and American? Yes. Ông nói là cái kỷ niệm vui nhất là cái đám cưới giữa người Việt và người Mỹ trong nhà thờ Công giáo, bài hát và tất cả những cái
những cái nghi lễ là rất là cảm động. Okay. How about you? Anything about Vietnam? Well, I have a flood of thoughts and memories. It's hard to, isolate them. But I think I had really one of the best jobs there because I was a truck driver, a lowly truck driver, but it was like I had a front row seat without being too involved. So I had the good fortune of driving from trucks day and night, from Quy Nhon to Pleiku, from Quy Nhon to Bong Song, Phuket, and I got to see all of that. And I got to see the beautiful rice fields as they're driving around, and as they grew tall in those days, and just observe the beauty of the country, which was phenomenal. And then you saw this war going on, and then you saw these beautiful people that were kind and friendly to me, and there was such a dichotomy. It was hard to clear that in my mind and figure it out, and I've spent the rest of my life trying to figure out some of that, and I read a lot of Vietnamese history, and I'm very happy to be involved in your organization because I used to drive a truck to Pleiku, and I was somewhat involved with the lepers when I was in Vietnam, and it helps me kind of resolve some questions that I had, and I'm appreciative of that. I'm appreciative that the lepers, the Friends of the Lepers, have welcomed me and my family in, and we've enjoyed our trips to Vietnam. Okay. And it's just an overall feeling that I have, and I'm thankful for my experience. I'm not embittered over my experience in Vietnam in the slightest. I'm happy I served. Ông Rick, ông nói là ông ấy là tài xế xe cam nhông, GMC, xe cam nhông trong thời gian ở quân đội lục quân Hoa Kỳ. Và ông lái xe thường từ Quy Nhơn ra Pleiku qua những cái cánh đồng rất là cánh đồng lúa màu mỡ, và ông ấy rất là thích hoàn cảnh, những phong cảnh tốt đẹp ở Việt Nam. Và ông có đặc biệt là ông có liên hệ và tiếp xúc với những người Cùi ở Quy Hòa, the lepers in Pleiku. Right? That you met when I was in the service. Yeah. Well, I was a truck driver, and there's a leper colony just south of Quy Nhon. You may be aware. Quy Hòa, yes. Okay. By Queens Beach. Yeah, right, that's right. Quy Hòa. So Quy Hòa. Is that where it is? Yeah, right on the beach. Yeah, Queen. And so those nuns used to bring their Jeeps to our garage. We used to change their oil and fix up their Jeeps, and they were very kind, and we knew of their work. And I believe, from my understanding, I might not be the accurate truth, they were all murdered at the end of the war. Và các sơ ở Quy Hòa nó thường mang xe vận tải đến nhờ cho cái đơn vị của ông ấy sửa chữa giùm, nên ông rất là cảm xúc, và ông ấy nghĩ rằng trong tương lai sẽ tìm cách gì để giúp cho những người Cùi ở Việt Nam. Thank you very much. How are you, Mr. Well, I went to Vietnam in early October 1967, and I was just about a half a mile away from the DMZ at Con Thien. And but I found the South Vietnamese people very warm and kind, and out on patrol sometimes, and especially at Cam Lo, they would invite me in to their home and feed us, and very gracious, warm people. I never did look at the propaganda by some people in the United States that they weren't human beings. I felt that it was a tragedy that we were there. I also saw firsthand at Cam Lo what
NVA did to some of the people who lived in the countryside, and it was horrible for them to have undergone that, and made me sad. I was at Cam Lo, Con Tien, Quang Tri, Dong Ha, the Rock Pile, Camp Carroll, Khe Sanh, and some other warm, sunny vacation spots. But I've never felt animosity towards the Vietnamese people. I did fight back when the NVA tried to kill me. Obviously they didn't, unless I'm here in an afterlife. But I want to tell you that I think this is a great cause, a great endeavor to support, and actually that's why I'm here, to support the people who are supporting a wonderful cause, and the humanity of helping the leper colony in Vietnam. Ông Bill ông ấy nói là ông ấy không có ác cảm gì đối với người Việt Nam. Ông ấy đã từng tham gia và ở các đơn vị như Khe Sanh, Pleiku, Đông Hà. Ông ấy chỉ chiến đấu để mà bảo vệ thôi, chứ không có ác cảm gì. Và ông ấy đến đây trong dịp này là để mà giúp đỡ, tìm các cơ hội có thể giúp đỡ những người khốn khổ trong cái người bạn, người Cồi đang giúp đỡ đây. What is your plan to help with the friends of the lepers? Is there any plan, any recommendation for the friends of the lepers? Well, I have an embryonic plan that hasn't got off the ground, but I would really, my ambition is a bit to take some veterans back to Vietnam. Cái tham vọng của ông ấy là để mà mang tất cả các cựu chiến binh ở Mỹ về thăm Việt Nam. And so take them to Vietnam and introduce them to the cause of the lepers, and hopefully so they can resolve some of their issues by doing something positive for the people. And I hope I can do that. I've tried to wet the whistle of a few veterans to return and go, and I know Mr. Ryder is giving some thought to that, and so I hope we can do that, and I hope we can return there. I think I got a real blessing by going to the leper colony in Pleiku that you're all very aware of. It was very eye-opening to me, to the wonderful work that's being done there. Ông Rick và ông Bill tính hai người tính tổ chức những cái nhóm cựu chiến binh về thăm các trại cồi Việt Nam để tìm hiểu các nguyên nhân và tìm hiểu những cái phương cách nào có thể giúp đỡ một cách hiệu quả cho những người cồi Việt Nam. Father, I would like to put my money where my mouth is, get some skin in the game, and support you and the leper colony. And here's my donation for today. And I appreciate it, and I will have more money for you. I'm going to encourage all Vietnam veterans to make this a better place, because I think the Vietnam War was not done with a lot of forethought, a lot of American lives lost, and of course a lot of Vietnamese lives lost. So I think we have a lot of room and work to do to make it a better place. Nhân dịp này ông ấy tặng cho hội bạn người Cồi một cái món quà nhỏ nhỏ ở đây chúng ta thấy, và ông ấy cũng mong muốn là cái chiến tranh Việt Nam đã để lại những cái hậu quả rất là tai hại, không có tìm cách nào để mà có thể hàn gắn được những thương đau khổ hạnh của những người bất hạnh ở Việt Nam. Hội chân thành cảm ơn ông Bill. Thank you. Anything you want to say, recommend to the friends of the lepers? Yes, we need more Americans to be involved, more Americans to, instead of visiting with destruction in mind, to visit with a hand up
to be part of something good and wonderful. And that's why I'm here. Ông ấy ao ước là thay vì chỉ có về Việt Nam để thăm viếng ăn chơi thì là nên làm những việc gì tích cực cụ thể và có hiệu quả để giúp đỡ những người tàn phế, những người cùi hụi ở Việt Nam. Bây giờ they have the two songs, one song with two very nice little singers to offer songs for the audience. Hai em Gina và Hugo sẽ trình bày Con đường Việt Nam, The Way to Vietnam. That's the song name, The Way to Vietnam. Dạ, về để tiếp nối chương trình, tụi con xin trình bày bài Con đường Việt Nam. Trong bóng tối trại giam, nơi cầm tù những người có tội, nhưng chớ treo tình đời có những người đi tù vì quê hương. Bao người vì yêu nước vẫn dấn thân giống ngọc tù đọa đầy, dấu trong gai để còn có ngày mai, vẫn hiên ngang bước đường dài mệt mỏi đi lao tù vì đồng bào, vì quê hương. Trong bóng tối trại giam, đêm gục đầu anh ngồi nhớ nhà. Anh nhớ cha mẹ già, nhớ vợ hiền, nhớ cả đàn con ngoan. Ôi ngày về xa quá, biết bao thân có chờ được ngày về. Đến khi hay tin người đã tàn hơi, nên đau thương nên dòng lên tuổi hờn. Anh chưa về, chưa đổi được vành khăn ta. Thương anh thương quê hương, vì quyền dân vẫn còn chưa đủ. Vì tự do dân chúng còn lù mờ, vì cơ cần còn gieo rắc thê lương. Vì quanh anh đầy bao nỗi xót thương. Thương cho dân mình còn nghèo, người theo người từ vực chốn tha hương. Trước Việt Nam bị bé nhỏ, trước bờ sông, trước hiến hòa dần vỡ. Trong bóng tối trại giam, nơi cầm tù những người có tội, nhưng chớ treo nào ngờ có những người bận nặng tình non xa. Bao người vì yêu nước vẫn dấn thân dấu ngục tù đọa đầy, dấu trong gai để còn có ngày mai, vẫn hiên ngang bước đường còn miệt mài đi cho trọn con đường Việt Nam. I saw the nuns and the wonderful work they were doing for those lepers. And so years later, that stuck with me, and I felt duty bound to do something. And I searched on the internet to try to find the leper colony, and I found Paul. So I sent Paul some money from some family money that I managed, and Paul invited me to your festival that you have, and it's gone from there, and it's been a wonderful experience. And I thank Paul, and I thank the organization. I thank the sisters in Vietnam that I met, and I recruited these two guys. And I'm a Marine. I don't know what the Army is doing. Ông Rick, ông ấy nói là ông ấy mà má của ông ấy là cái người về làm việc về sức khỏe, còn ba của ông ấy là bác sĩ, nên ông ấy luôn luôn quan tâm đến cái vấn đề về sức khỏe, về sự đau yếu, và đặc biệt
trong thời gian ở Việt Nam ông đã làm việc với các sơ dòng Paulo, nên ông luôn luôn áy náy là ông phải kiếm một cách đỡ được những người cùi ở Việt Nam. Trong cái tinh thần đó ông ấy tìm kiếm trong internet, trong website và nhìn thấy hội bạn người cùi. Nhờ vậy nên ông mới liên lạc và tiếp xúc được với hội để mà tìm cách để giúp đỡ hội bạn người cùi. Xin chân thành, I thank you very much for all your efforts, all your generosity and your friends of the leper. They Thank you. really appreciate whatever you have done for them. Thank you very much. They are the least of our brothers and sisters. And on behalf of them, we thank you and we pray for your help. Well, thank you. Your continued effort to help the lepers. And I just, if I have a moment, I just want to say, Vietnam was a very positive experience in my life. Ông ấy nói là nước Việt Nam của mình cũng như là người Việt Nam mình đã tạo cho ông ấy một ấn tượng rất là tốt đẹp. Anything else? You know, he's my office mate. We've known each other for years, and he described all of this. And what really got me involved was not him. It was the stories of Sister Teresita. And I finally met this wonderful person whose resilience and dedication is such that you can only say yes. Ông ấy ông nói là nhờ ông Rick đây đó, ông ấy lôi kéo được ông Bill là thủy quân lục chiến và ông chuẩn tướng David cũng là thủy quân lục chiến để tham gia vào cái nhóm của ông là những người ân nhân của hội bạn người cùi của chúng ta. Xin chân thành thank you again very much. Đặc biệt we want to invite you all to the 2nd of June 2019. That will be the another We will be there. musical show to fundraising for the Friends of the Leper. Cái hội bạn người cùi đại nhạc hội kỷ niệm 25 years of anniversary. Hội bạn người cùi 25 năm. Không chưa? Everybody say bye bye. Okay, bye bye.